Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mò Game. Hi guys, welcome back to Mò Game channel. Từ trước tới nay, video game vẫn luôn được coi là phương tiện giải trí, giúp cho chúng ta được thư giãn sau mỗi ngày học tập vất vả hay làm việc căng thẳng. Trong tuổi thơ của mọi người, trò chơi điện tử cũng là thứ giúp gắn kết tình anh em và đã tạo ra những kỷ niệm mà bất cứ game thủ nào cũng không bao giờ quên được. Khi tới độ tuổi trưởng thành, chúng ta cũng chứng kiến ngành công nghiệp game phát triển với tốc độ không thể nào tin nổi. Video game dần trở thành một bộ môn thể thao điện tử chuyên nghiệp, tạo ra những giải đấu có giá trị hàng triệu USD. Thậm chí video game đã dần lớn mạnh, phát triển vượt cả những ngành công nghiệp khác như điện ảnh. Mục tiêu phát triển cũng như tiếp cận thị trường của các hãng game đã khác trước rất nhiều. Hôm nay, ông anh Mọt Leo Cây lại có hứng nói về game và sự thay đổi của chúng trong hơn 20 năm chơi game của ổng. Chúng ta hãy cùng xem ông anh Mọt Leo Cây có những trăn trở gì muốn chia sẻ với mọi người nhé. Có lẽ đây sẽ là video khó tiêu với một số bạn về độ chuyên sâu của nó, nhưng đó lại là điều mà Mọt đã chứng kiến suốt cuộc hành trình chơi game của mình. Làng game sau 2 thập kỷ đã thay đổi tận gốc rễ, và chủ nghĩa kim tiền lẫn cuộc chơi về kinh tế đã làm nó trở nên tồi tệ hơn nhiều so với những ngày xưa cũ. Khi mà áp lực doanh thu làng game năm sau phải cao hơn năm trước, khiến các hãng game từ những thiên thần sáng tạo trở thành những con quỷ hút máu. Trong lúc lang thang trên mạng, Mọt đã đọc được một câu chân lý của tác giả vô danh như sau: bất kỳ cái gì sinh ra để phục vụ cộng đồng, khi phát triển đến một quy mô nhất định, nó sẽ không còn phục vụ cộng đồng nữa, mà quay sang dùng cộng đồng để làm lợi cho chính nó. Điều này, nếu mang ra xem xét, sẽ đúng với tất cả các tổ chức mang danh vì cộng đồng, và làng game cũng không ngoài quy luật đó. Video game lúc đầu khởi phát với một chân giá trị ngây thơ và trong sáng, tạo ra một trò chơi để chơi thông qua các thiết bị kỹ thuật số, để mọi người có cái mới mẻ để giải trí. Dần dần nó được yêu thích, cộng với cách mạng công nghệ khiến video game trở thành một món kinh doanh đầy tiềm năng. Tuy nhiên, ở giai đoạn những năm đầu cho đến thập kỷ 1990, 2000, việc kinh doanh không quá nặng nề và các công ty game thoải mái hơn trong việc săn tìm ý tưởng mới. Các công ty khởi phát thời điểm đầu thường là công ty tự thân, dạng vừa và nhỏ, nên lời ăn lỗ chịu. Nhìn chung, tâm lý là bán được game cho nhà làm game có cuộc sống sung túc hơn để họ làm game tiếp. Chân giá trị lúc này tuy vẫn là kinh doanh, nhưng mục tiêu cao hơn vẫn là cho cộng đồng những món giải trí chất lượng nhất. The Witcher là một câu chuyện cổ tích trong đó. Nhưng rồi bước sang thế kỷ 21, hàng loạt khó khăn ra đời và nhiều biến cố đã khiến chân giá trị này xoay chuyển. Tổng giá trị của làng game toàn cầu không ngừng tăng mạnh theo từng năm, nhưng buồn thay, kéo theo đó là sự lên ngôi của đồng tiền và việc hút máu của các nhà làm game. Làng game đã đạt đến một mức độ mà nó xoay ra dùng cộng đồng game thủ làm nguồn thức ăn nuôi sống chính nó, thay vì phục vụ game thủ là chính. Hàng loạt áp lực về tài chính khiến các hãng game buộc phải quay lưng lại với game thủ của mình. Hàng loạt nhân tài đủ sức tạo ra những tựa game thực sự hay đã ngậm ngùi ra đi hoặc bị đuổi. Vụ việc giữa Kojima và Konami cũng là một ví dụ khá trễ của hiện tượng này. Khi mà Konami chọn hướng đi mới có lãi to hơn, thay vì làm những game chất lượng cao nhưng lợi nhuận thu về vẫn chưa được như họ kỳ vọng. Để đạt được đến tình trạng này, chúng ta có nhiều yếu tố, nhưng tụ chung, chúng đều đánh vào phần kinh tế, tức là vấn đề tiền bạc. Các studio ngày một đối mặt với cuộc chạy đua vũ trang về công nghệ làm game. Chi phí cho công nghệ mới thì không hề rẻ. Nó khiến kinh phí làm một game chất lượng bị đội lên hàng chục đến hàng trăm lần so với những năm trước. Nào là chi phí chi cho engine, Unity, Unreal, CryEngine, phí mocap giúp chuyển động nhân vật như thật, phí bản quyền hình ảnh nếu làm nhân vật theo diễn viên nào đó, phí lồng tiếng, vân vân. Những gánh nặng kinh phí này đủ sức đè sập một công ty nếu họ thất bại dù chỉ một sản phẩm. Mà trong hành trình đi tìm cái mới, thất bại luôn nhiều hơn là thành công. Không có thí nghiệm nào mà làm một lần là được ngay. Tìm tòi cái mới cho game cũng như vậy. Thậm chí, ngay cả Kingdom of Amalur khá thành công, nhưng kinh phí nặng vẫn kéo sập cả nhà phát triển 38 Studios vì lý do tiền bán game không đủ nhiều để trả hết nợ vay lúc làm game. Gánh nặng kinh phí này khiến các hãng game muốn tồn tại phải chọn một trong hai giải pháp: vay tiền ngân hàng và kêu gọi đầu tư vốn bằng cách bán mình cho cổ đông. Cả hai đều dẫn đến cùng một kết cục: ra game rồi mới cầu trời game thành công để đủ tiền trả nợ. Gánh nặng kim tiền đó khiến nhà phát triển phải chấp nhận mang game thủ ra vắt lấy tiền để tồn tại, để tiếp tục làm game. Ngưỡng $60 cho một game khó có thể tăng thêm,
Do tâm lý tiêu dùng nên họ chế ra đủ thứ trò để trả nợ. Từ đó, DLC, Free to Play, Loot Box, vân vân ra đời. Bạn có bao giờ nghĩ lẽ ra bạn chỉ cần trả $60 để có trọn một game, còn giờ đây bạn phải trả từ $80 đến $100 mà vẫn chưa chắc đã được tận hưởng toàn vẹn một sản phẩm? Diablo 3 là một ví dụ rất rõ ràng của việc bạn có thể vĩnh viễn mất đi cái sự trọn vẹn của một game. Lúc mới ra mắt game, Blizzard mở nhà đấu giá cho game thủ mua bán item xịn. Để cân bằng thị trường, tỷ lệ rất đồ xịn bị giảm thấp xuống để chống farm đồ, để các món xịn giá cao không rơi quá nhiều làm mất giá trị mua bán của chúng. Tuy nhiên, Blizzard không bao giờ thừa nhận họ thay đổi tỷ lệ rất đồ để làm lợi cho nhà đấu giá. Game thủ giờ đây là những nô lệ cày vật phẩm hoặc những nô lệ loại thứ hai, không cày mà móc tiền mua vật phẩm cày. Blizzard ở giữa thu tiền sau từ 5 đến 10%, tức là vật phẩm đó được mua bán 10 đến 20 thì Blizzard lãi một cái mà không cần sản xuất thêm nội dung. Tiền đó chắc chắn không phải từ không khí sinh ra hay mọc trên cây, mà nó đến từ túi của game thủ. Đúng vậy, bạn đã móc túi trả hơn $60 để hưởng một cái game không hề trọn vẹn. Sau khi nhà đấu giá bị hủy bỏ, tỷ lệ rớt đồ xịn được điều chỉnh lại cho cao hơn, để game thủ có thể tự farm đồ cho bản thân sử dụng vì không thể mua lại từ ai nữa. Đó mới là lúc bạn đạt được một sự toàn vẹn của Diablo 3, cái mà Blizzard đã cướp đi ngay từ đầu để phục vụ cho nguồn thu phụ của họ trong nhà đấu giá. Chỉ khi nào bạn chơi qua bản Diablo 3 trước và sau khi nhà đấu giá bị hủy bỏ thì mới cảm nhận được sự thay đổi của việc cày đồ xịn nó rõ đến nhường nào. Còn với Blizzard, họ khăng khăng rằng mình không đổi tỷ lệ rớt, và bi kịch của chúng ta trong việc chân giá trị của làng game thay đổi không chỉ dừng lại ở việc game thủ bị móc túi. Ngay cả những người làm game cũng không còn được hưởng số tiền doanh thu để có cuộc sống no ấm như xưa. Chính vì kim tiền xâm lấn quá sâu và game làm dựa trên tiền vay nợ, nên doanh thu dù có khủng cũng sẽ lọt vào tay các cổ đông góp vốn qua hình thức chia lợi tức hoặc trả nợ ngân hàng với số phần trăm lãi suất khá là chua chát. Như việc Rockstar làm thành công Red Dead Redemption 2 và có doanh thu cao, thậm chí lại vượt dự kiến ban đầu, nhưng cổ đông vẫn phải bán tháo cổ phiếu vì họ muốn phải nhiều hơn nữa. Số lãi hiện tại làm họ thất vọng. Với kiểu điều hành dòng tiền như vậy, tiền đâu cho những lập trình viên thấp kém ngồi ở cuối chuỗi thức ăn trong công ty. Rất nhiều cáo buộc được đưa ra về điều kiện làm việc của các nhân viên làm game. Họ phải nhận lương rẻ mạt, làm việc tăng ca nhiều tháng liền, thậm chí cả chủ nhật cũng không được nghỉ, chỉ để hoàn tất game kịp thời gian phát hành. Nhưng sau đó, nếu game không bán chạy, họ bị nợ lương và tệ hơn nữa bị đuổi ra đường trong một nốt nhạc như vụ Telltale vừa rồi. Điều gì dẫn đến thảm cảnh của hôm nay khi mà game thủ phải móc thêm tiền cho một game không trọn vẹn, còn những người làm ra game thì làm việc cực độ với đồng lương rẻ mạt và bị đuổi bất kỳ lúc nào. Số tiền dư của game thủ và số tiền lương thiếu hụt của nhân viên làm game đã đi đâu? Làng game đã không còn vì game thủ và cũng không còn vì cơm no áo ấm cho người làm game nữa rồi. Nó là cái nồi cơm của những nhà tư bản với những cuộc chơi đầu tư triệu đô, và chính vì những sản phẩm mới làm ra không vì game thủ mà vì kiếm tiền là chính, nên chúng ta cũng không còn những game hay, những ý tưởng đột phá. Thay vào đó là những cú lừa bòn rút từng đồng từng cắt. Đừng nói rằng các hãng game không có lựa chọn, họ hoàn toàn có quyền lựa chọn. Để tiết kiệm kinh phí, họ có thể phát triển game ít phụ thuộc công nghệ hơn, thứ mà game indie hiện nay đang làm. Họ có thể kêu gọi cộng đồng giúp đỡ khi một tựa game thiếu hụt kinh phí, thứ mà thiên hạ đang làm trên Kickstarter. Họ cũng có thể xem xét kỹ các lời chào mua lại của các cổ đông hay công ty lớn để tránh bị lo vào vòng xoáy kim tuyền của một giấc mơ kiểu như có tiền xài thoải mái. Tiền đó cũng có lúc phải trả chứ không ai cho không. Mọt rất nhớ cái thời mà một bản game $60, thời lượng chơi có thể lên đến 40-50 tiếng. Một cái đĩa expansion pack ngập nội dung mới, chứ không phải mấy cái DLC lắt nhắt mà giá cộng lại có khi gấp đôi một bản game gốc. Diablo 2 Law of Destruction là một ví dụ. Với giá $40, nó bao gồm 2 class mới, Rune và Assassin, một kho item mới các loại, kèm theo Act 5, cũng là chapter mở rộng của cốt truyện game. Từng đấy nội dung ở Diablo 3, bạn sẽ tốn $75. Reaper of Souls bản full $60 và Necromancer pack $15 cộng lại. Đó cũng là cái thời mà game bán được 1 triệu bản đã coi như thành công, và những người làm game có một cái Tết năm đó êm ấm với tiền thưởng cuối năm đậm đà. Nhưng giờ đây, chân giá trị đã thay đổi, làng game đã thay đổi, đồng tiền lên ngôi, đam mê làm game thay bằng nỗ lực kiếm tiền, và game cũng không còn vui như ngày xưa nữa.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.